Bây giờ hãy cùng mình đi tô màu. Đầu tiên mình sẽ tô mái tóc của cô búp bê này bằng màu cam nha các bạn. Mái tóc rất dài vậy không mọi người? Cô công chúa. Đi mình đã tô xong mái tóc của cô công chúa rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tô chiếc bờm. Chiếc bờm thì mình sẽ tô màu tím nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ tô chiếc váy của công chúa. Chiếc váy của công chúa thì mình sẽ tô màu đỏ nha các bạn. Đây là váy dâu tây, mình sẽ tô trước.